Okay. Masuk.
Absolut bra för mig att gå. Fan, det är så jävla kallad att jävla för mig. Killad. Mechain. Oh my god, wow. Vänta, men nu är det nästan. Lägg. Nu kommer vi. Åh, den är min. Det är ju min. Ja, kom. Mình không có pi đâu nữa. Sao anh bạn đẹp ăn được nhiều lắm. Sao anh đẹp ăn được nhiều lắm. Ừ. Ok, ok. Trong đó là băng. Yeah.